Mời các bạn tiếp tục trải nghiệm cùng Noah ở El Nido trong tour C, tour đắt nhất trong 4 tour ngắm đảo ở đây. Hãy cùng chiêm ngưỡng cá và san hô trong vùng nước rất nông ở bãi biển giấu mình Hidden Beach và trải nghiệm vượt qua khe đá để tới với bãi biển bí mật Secret Beach, ngỡ ngàng với những hòn đảo với nước trong xanh, thả người bơi dập dềnh ngắm san hô. Tất cả sẽ có trong video ngày hôm nay. Nào, cùng bắt đầu hành trình thôi. Ok. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Hôm qua sau khi đi tour xong thì ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục trải nghiệm tour C ở El Nido. Cũng như tour A, bọn mình mua tour C qua Klook. Trong 4 tour thì tour C này là giá mắc nhất, nhưng mà cũng chỉ có hơn 500.000 mà thôi. Một điểm thú vị là mình lại đi lại cái tàu chính xác của ngày hôm qua luôn ấy, có tên là Janet 3. Trong tour ngày hôm nay thì có khá là nhiều người quen đã từng đi tour A ngày hôm qua. Trái đất cũng tròn mà. Thật ra thì mọi người đến El Nido thì chắc là cũng chỉ tập trung vào các cái tour này thôi, nên là quay đi quẩn lại cũng sẽ chạm mặt nhau. Okay, morning, sir. I tour C, we have 5 stops to visit. That's why we need to divide our time to cover all the destination, okay? Anh hướng dẫn chính hôm nay là người khác và có chia sẻ là tour C sẽ có 5 điểm đến. Bây giờ thì mình sẽ đi vòng vòng xem quanh tàu có gì nhá. Mình đang đứng ở ngay mũi tàu, chỉ cần lên trên tàu khoảng tầm 5-10 phút thôi là người ta sẽ cho phép mình lên trên tầng 2 của tàu như thế này. Và ở đây thì có rất là nhiều thứ khá là thú vị và hay ho. Ở trên tầng 2 của tàu thì sẽ có một cái khu cũng có thể ngồi được như thế này. Ngồi ở trên tầng 2 thì sẽ thích hơn ở tầng 1 vì là nó mát hơn và có nhiều gió hơn. Super! The first stop for today will be the Helicopter Island. Điểm đến đầu tiên là đảo Helicopter, dịch ra tiếng Việt là đảo trực thăng. Đảo này có tên như vậy bởi vì hình dạng của nó giống như một chiếc trực thăng, nhưng mà mình thì không thấy giống cho lắm. Yeah. Đây chính là điểm đến đầu tiên của tour C. Hòn đảo này thì có thể là điểm đầu hoặc là điểm cuối của mỗi một tour. Thường thì các tour sẽ đổi thứ tự cho nhau làm sao cho các đoàn không cùng đến một điểm quá là đông. Bây giờ thì bãi biển vẫn còn rất là vắng. Cát ở đây thì cũng rất là trắng luôn. Bây giờ thì mình sẽ xuống tắm nhẹ. Mình muốn giữ sức, bởi vì rút kinh nghiệm từ ngày hôm qua thì những cái hoạt động đầu tiên mất sức quá, nên ở trong cái Big Lagoon thì lại không quay được nhiều. Và ngày hôm nay thì mình sẽ để thời gian để quay được những địa điểm mà đẹp nhất của cái tour này. Ok. Dọc trục bờ biển này gió thổi đồng lộng luôn, và nước thì siêu trong. Nước ở đây rất là xanh các bạn ơi, là nhìn thấy được cả đáy luôn. Biển của họ thì cực kỳ sạch và các bạn có thể thấy là tuyệt đối là không có rác. Khi mà mình nhảy xuống bơi lần sau ấy thì bị chuột rút các bạn ạ. Sau đó thì chân đập vào thành tàu nên là nó sưng một cục và chảy máu. Thế là mình lại quay lại tàu để xin một cái miếng dán cá nhân. Thì các anh ở trên tàu này siêu nhiệt tình luôn. 10 điểm. Các anh ở trên tàu này rất là tốt đấy. Thông thường thì người ta cũng chỉ cần đưa một cái miếng dán cá nhân thôi là được, đúng không? Ở đây thì người ta còn sát trùng cho mình, hỏi xem có bị làm sao không. Nói chung là rất là tốt. Excellent. Điểm đến tiếp theo là Hidden Beach, bãi biển giấu mình, do cái khả năng khó tiếp cận của nó. Để đến được Hidden Beach thì sẽ phải bơi qua một cái hẻm núi đá. Bây giờ thì mình sẽ lắp cái vỏ chống nước cho máy quay để xuống bơi vào bên trong. Nước thì vẫn rất là xanh luôn. Nhưng mà ở đây thì hơi nhiều lá khô. Chắc là mình bơi chậm quá nên là mấy anh dẫn tour họ kéo luôn vào cho nhanh. Họ thì đã mặc sẵn đồ lặn rồi nên là bơi nhanh như cắt ấy. Đi vòng vèo một lúc thì bọn mình đã được kéo vào tới cái bãi biển này. Nước ở đây thì siêu trong Super! và gợi cho mình nhớ tới cái Big Lagoon hôm qua.
Mọi người có thể đeo kính để ngắm san hô. Nước thì rất là nông thôi, nhưng mà vẫn có san hô này. Wow. Đi sát ra cái rìa bên ngoài thì sẽ nối với cả là biển. Giờ thì mình lại thả người trôi bồng bềnh để ngắm ở dưới. Rất là thích luôn ấy. Ngay ở sát bờ luôn, nước rất là nông luôn. Mà phải công nhận là ở đây vẫn có san hô và có các cái động vật biển. Thích thật. Có cái áo phao này rất là tiện luôn. Mình sẽ vừa nằm cho dòng nước xô đẩy để tận hưởng cái cảm giác xuôi dòng. Vì là xuôi dòng cho nên là có thể dạt vào chân của người khác. Thật ra thì mình cứ đi dập dềnh lòng vòng thôi, bởi vì là mình cũng không điều chỉnh được cái hướng xuôi dòng mà. Nhưng mà mình vẫn cảm thấy khá là thoải mái. Mực nước thì rất là thấp, nhưng mà siêu thích luôn ấy. Nước thì nó cứ kéo mình ra dần với cái phần sát với cả là biển. Ở chỗ này thì có sóng đánh, nhưng mà nước thì vẫn rất là trong. Thôi bây giờ mình sẽ cần phải đứng lên thôi chứ không thể ra biển được. Nhìn những cái vách núi bao quanh này thì kiểu như là thành lũy trông rất là hoành tráng. Yeah. Khi bơi vào thì có một cái con cá nó cứ rỉa chân mình ý. Nên là mình sẽ cúi xuống xem đây là cái con cá gì. Cũng thi thoảng lại huých vào một ai đấy khác, nhưng mà mọi người cũng giống nhau mà. Chúng ta cùng huých vào nhau mà. Với Hidden Beach thì bọn mình được dành khoảng 40-45 phút ở đây. Sau khi mà ra khỏi đây thì mình bị sóng đánh tung kính. Oh no. May thế nào mà là có một cái chú vừa mới nói chuyện sáng nay xong thì chú ấy lặn xuống và tìm luôn được cho mình. Super. Chú ấy thì lặn quá giỏi, còn mình thì quá may. Yeah. Giờ mình đã lên được trên tàu. Cái bãi biển này thì thực sự là quá ấn tượng. Điểm đến tiếp theo là bãi biển Talisay. Bọn mình sẽ dừng ở đây để ăn trưa. Ở đây thì cũng thích y như cái đảo Shimizu mà ngày hôm qua bọn mình có ăn trưa ấy. Và tất nhiên thì cũng cần bơi để đi vào bên trong. Thích thật, ở đây nước chỗ nào cũng trong vắt. Yeah. Cái anh này thì hôm qua là người dẫn đoàn chính của cái tour A ấy, thì hôm nay thì chỉ là phụ thôi. Và anh ấy đang chuẩn bị đồ ăn cho bữa trưa. Hôm nay thì vẫn có mì này, rau củ, thịt gà, tôm, salad. Họ cũng đổi một vài món so với ngày hôm qua. Khi ăn xong thì mọi người sẽ tự động phân loại rác như thế này. Ý tiết cao nên là ở đây rất là sạch luôn đấy. Excellent. So với ngày hôm qua thì mình đã rút được kinh nghiệm rồi, nên là ngay cả buổi trưa mình vẫn tranh thủ ngắm biển. Kiểu xuống nước thì nó vẫn rất là thích thú ấy. Nhưng mà đá ở đây thì khá là sắc nhé, nên là đi xuống biển thì các bạn nên trang bị cho mình một đôi giày thật tốt. Mình quyết định lên tàu sớm hơn để sạc pin lại cái máy quay. Bởi vì rút kinh nghiệm từ ngày hôm qua thì mình sẽ cần chuẩn bị cho điểm nhấn trong ngày hôm nay. Và điểm nhấn trong ngày hôm nay chính là điểm tiếp theo, Secret Beach, bãi biển bí mật. Để vào được cái bãi biển bí mật này thì cần bơi qua một đoạn rất sâu thì mới vào được bên trong. Thực sự là nếu mà không có ai chỉ đường ấy thì người ta nói rằng là không thể tìm được nó. Đúng là bãi biển bí mật có khác. Lúc này thì mình cũng quen với việc định hướng bơi lội rồi, nên vòng vèo thì cũng vào được bên trong. Tất nhiên là vẫn có sự trợ giúp của các anh ở trên tàu. Theo dòng nước thì mình nhìn thấy rất nhiều cá con luôn. Có điều là giờ mình không đứng lên được, mặc dù nước thì không sâu lắm đâu, bởi vì là mấy quả đá này trơn phết. Tới đây thì mọi người bắt đầu lặn ngắm san hô, siêu thích luôn. Họ thì trang bị cho họ từ đầu đến chân về trang phục lặn, còn mình thì chả có gì, nên là cứ úp mặt trôi bồng bềnh cũng vui. Và đôi lúc thì mình sẽ va hoặc là quay vào chân của người khác thì các bạn thông cảm nhé, bởi vì mình không điều hướng được ấy. Và nước thì hút mình vào trong cái vách đá này. Ở đây thì nước dâng lên hạ xuống khá là nhanh, kiểu khá là nguy hiểm ấy, nhưng mà độc đáo đúng không? Thôi, mình quyết định là phải đứng lên quay ra chứ không là va vào đá ngay. Wow,
Bên trong thì đẹp lắm luôn các bạn ạ. Super! Đây chính là toàn cảnh của cái bãi biển này, bao quanh là núi đá. Nếu mà không có người dẫn tour thì một lần nữa phải nói là rất khó để tìm được cái bãi biển này. Mặc dù nước rất là nông ấy, nhưng cái việc lặn ở đây cũng rất là thích. Ở đây cũng có bãi cát trắng, nhưng mà so với cái việc mà lặn ngắm thì mọi người có vẻ sẽ không quan tâm lắm. Bọn mình thì cũng chỉ dành khoảng 40 phút ở đây thôi. Mình thì vẫn còn cảm giác muốn chơi tiếp ấy. Chơi ở đây rất là thích luôn. Khi đi ra thì phải nói là khá là vất vả, bởi vì bây giờ có nhiều tàu của các tour khác đến. Khi mà mình bơi vào còn phải né cả mấy cái tàu nữa. Các anh ở trong đoàn thì sẽ kéo mọi người vào như thế này này. Điểm cuối cùng thì có thể tùy chọn đến điện thờ Martin Lock, nhưng mà sẽ mất thêm 200 peso để đi vào nữa. Có vẻ là không có ai muốn đi, nên là bọn mình sẽ được thả ở vùng nước trong xanh tuyệt đẹp này để lặn và ngắm san hô. Wow! Tour C nổi tiếng nhất về lặn biển. Tiếc là mình không biết lặn và cũng không trang bị trang thiết bị gì về lặn, cho nên là thôi, cứ thả dập dềnh ở đây vậy. Ở đây là giữa đại dương mênh mông nên là sẽ sâu hơn mấy cái bãi biển kia, thành ra là nước sẽ cho cảm giác thích thú hơn. Wow, ở đây rất nhiều san hô luôn. Nhưng mà câu hỏi lớn là không biết san hô này có còn sống không? Ở đây thì mình không thấy cá to mà toàn thấy mấy bạn cá bé bé xíu xíu thôi. Chắc là khách du lịch đến đây thường xuyên ý, nên là cá to nó cũng không ở được. Hoặc cũng có thể là do nước ở đây chưa sâu lắm nên là không có cá to chăng? Nhưng mà có sao biển nhá, có một anh ở trên tour của mình bắt được một con sao biển rất là to. Trời hôm nay thì nắng rất là đẹp, cho nên là từ trên cao nhìn xuống lại thấy cái màu xanh của nó. Còn mình khi mà úp xuống như thế này ấy, thì toàn bộ phần dưới là được che chắn, nhưng mà cái quả gáy thì cháy thành than luôn. Thật là sáng suốt và may mắn khi là sát nút mình đã kịp mua được cái vỏ chống nước cho máy quay. Bởi vì đúng là cái cảnh dưới biển siêu đã luôn. Chắc là mình bơi hơi gần vách đá ấy, nên là không thấy nhiều cá lắm. Chứ có nhiều bạn sau khi tâm sự các bạn ấy bảo là ở chỗ xa xa thì nhiều cá và rất là đẹp. Thật ra thì mình bơi gần chỗ nước nông thì mình vẫn cảm thấy an toàn hơn. Có một cái ưu điểm là cũng được ngắm các cái vách đá. Siêu thích. Mình cứ để nước đẩy đi đâu thì đẩy, nên là cũng không có cái định hướng gì cả. Bởi vì chỗ nào thì cũng đẹp mà thôi. Super! Rút kinh nghiệm là có thể lần sau mình sẽ trang bị xịn sò hơn và sẽ bơi ra giữa biển để có thể ngắm được nhiều cá to và đẹp. Nhưng mà chắc là để dịp nào khác thôi, chứ thì bây giờ cũng cần phải về rồi. Cả một ngày gym dưới nước và sau 2 ngày đi tour thì đa phần mọi người đều mệt rồi. Nên là cuối ngày không có ai di chuyển gì nhiều trên tàu, chủ yếu là nằm phơi nắng. Ấn tượng mình sẽ nhớ nhất về cái tour C này chính là cái việc lặn ngắm cá và san hô. Lần tới thì mình sẽ chuẩn bị cái quả kính bơi kèm cận để đi ngắm. Như vậy là bọn mình đã về tới gần bến tàu rồi. Tour C thì kết thúc sớm hơn tour A, tầm khoảng 4 rưỡi là mình đã về tới nơi rồi. Và quá mệt nên là bây giờ thôi, không thể quốc bộ được, mình sẽ thuê xe 3 bánh để về khách sạn. Mình thì có thử mặc cả đấy, nhưng mà không ăn thua. Giá là 100 peso cho quãng đường khoảng 1,5 cây. Trải nghiệm trên xe 3 bánh này cũng vui. Nó khá là giống túc túc. Xe này thì thật ra là không đi nhanh bằng xe máy đâu, và còn hơi bị sóc nữa cơ. Nhưng mà cái trải nghiệm nó cũng hơi là lạ. Cái anh lái xe giới thiệu là ngoài việc đi ngắm đảo ấy, mai mà muốn đi thác thì anh ấy sẽ lấy cái giá rẻ cho. Thì mình cũng lưu lại cái số để biết thêm thông tin. Quá mệt, bọn mình phải ngủ một giấc rồi mới đi ăn được. 2 hours later. Mình đã quá là mệt rồi, nên là hôm nay sẽ quay lại ăn tạm ở cái quán cũ hôm đầu tiên của mình đến đây để ăn. Không còn sức để tìm quán nữa các bạn. Và bọn mình gọi được 2 món. Mình gọi một món cũ là cá thu nướng. Nguyên tắc là luôn luôn chọn một cái món an toàn để tránh không ăn được. Và hôm nay thì chọn thêm một cái món mới, đó là mực đen adobo. Món mực này tưởng là sẽ tanh đúng không? Bởi vì cái phần mực ấy họ vẫn đang còn đen thui như thế này này.
nhưng mà thực sự rất ngon các bạn ạ. Oh, Các bạn rất nên thử cái món này, rất ngon luôn ý. excellent. Thật ra thì mình vẫn thấy cái quán này ngon, giá cũng hợp lý nữa, nên là quay lại là phù hợp. Tổng thiệt hại cho cái bữa ăn này chỉ có 560 peso thôi. So với cái giá hải sản ở Việt Nam của mình thì mình nghĩ không hề đắt đâu. Yeah. Bữa tối này thì cũng tạm khép lại video của mình ngày hôm nay. Hãy cùng theo dõi video tiếp theo của mình nhé. Đó cũng là cái ngày cuối ở El Nido với rất nhiều các cái hoạt động thú vị. Còn bây giờ thì xin chào. Bye.